Tại vì anh nghĩ là tất cả mọi thứ spending của mình ấy làm sao để cho nó thành cái investment luôn. Tháng lương đầu tiên của mình là khoảng được 5.000 đô sinh. Đến tận ngày hôm nay anh vẫn chưa mua ô tô. Em chơi cái này nhiều thế rồi mà em còn thua anh, đùa. Chào mừng các bạn trở lại với The Money Deck. Mình là chị Nguyễn, host của các bạn. Và trong tập ngày hôm nay, chúng ta sẽ tiếp tục ngồi xuống chơi game và nói chuyện rất là thoải mái về những cái chủ đề xoay quanh tiền bạc cũng như là tài chính cá nhân với những cái vị khách mời rất là thú vị. Và ngày hôm nay ngồi kế bên mình đó là anh Minh Beta. Hi, xin chào tất cả mọi người. Chào chị. Chào anh. Hôm nay là lần đầu tiên đến nhà em, mặc dù anh biết là nhà em ở đây từ rất là lâu rồi. Tại vì hay sang nhà Dino Vũ bên kia chơi. Nhưng mà đúng là em cũng rất là muốn mời mọi người sang đó, nhưng mà em vừa mới bước vào một cái hành trình mới. Làm ba. Ôi, khi có mở mắt ra là làm việc xong rồi sau đó lại trông con. Là lâu lắm rồi em mới được có rất là nhiều khách đến nhà chơi, cho nên là rất là vui khi có mình tranh thủ đúng không? Hôm nay anh đến đây là vừa được thăm nhà em này, vừa được biết chơi nhà game này, vừa được chơi game này, lại còn quay được show nữa. Đấy, khá vui, cho nên mời anh chọn nhân vật. Hôm nay chúng ta sẽ chơi một trò gọi là Tricky Tower. Chúng ta sẽ xây một cái tòa tháp của bản thân một cách rất là vững chắc. Mình không biết sao mỗi lần chơi game mà toàn chọn nhân vật nữ. Chơi easy. What's up with that? Ok. Rồi, mình sẽ xây một cái tòa thành và ai mà xây cao nhất đến cái mức đích ở trên thì sẽ là người thắng khi mà mình đến trước. Game này nó đơn giản thôi, nhìn nó rất là giống cái trò ngày xưa mình hay chơi là trò chơi xếp hình. Thế nhưng mà thay vì là cái này nó biến mất thì nó lại là một cái tòa mà mình xây lên cao. Bây giờ trong lúc mà mình đang xếp hình thì em sẽ hỏi làm quen anh Minh một tí. Là nếu như mà mình có 30 giây để giới thiệu bản thân và trong đó mình phải nhắc đến chữ tiền thì anh Minh sẽ nói gì? Ok, xin chào tất cả mọi người, mình là Minh Beta. Mình là một người làm khởi nghiệp và cũng có hoạt động nghệ thuật. Minh thì không quan tâm nhiều lắm đến tiền bạc, tại vì mình nghĩ là cứ làm những cái gì mình thích và làm tốt thì tự nhiên tiền nó sẽ đến. Đấy thì có chữ tiền rồi nhá, nhưng mà cũng phủ định nó luôn. Sau một cái phần giới thiệu là tiền nó là cái thứ mà không cần phải nghĩ nhiều về nó quá, mà nó sẽ tự đến khi mà mình làm với cái đam mê sở thích của mình. Thì chúng ta sẽ hỏi những cái câu hỏi rất là nhanh, gọi là hỏi ngắn đáp gọn. Anh Minh chỉ cần trả lời trong vòng vài giây thôi. Ok. Anh Minh có biết kỳ quan thứ 8 của thế giới là gì không? Anh đoán bừa nhá, Vịnh Hạ Long. Đó là lãi kép. Rồi. Tại sao lại là kỳ quan thứ 8 của thế giới? Anh không được thuyết phục lắm. Câu đấy là Einstein có nói rất là lâu rồi. Nó là một kỳ quan bởi vì người ta không ngờ là nó lại lớn đến như thế. Đôi khi người ta để quên một số tiền mà nó gọi là compound interest. Có nghĩa là cứ càng làm nó càng nhân lên, đúng không? Anh thắng em rồi hả? Em thắng anh. Ở đâu? Đấy, đây là em đến trước. Nhưng mà của anh nhìn đẹp hơn của em. Vâng, của em nó hơi lỏng lẻo. Rồi, vậy thì anh có biết cách để tính lãi kép? Ví dụ như là lãi suất là 10% thì năm đầu tiên là 1.1, năm thứ hai sẽ là nhân tiếp với 1.1 là 1.21, xong lại nhân tiếp với 1.1 nữa. Nói chung là công thức nó là 1 cộng với cả interest rate nhân với cả cứ x lên bao nhiêu năm thì nhân lên như vậy. Mày giải thích không chịu nhìn màn hình. Chính xác. Đúng chưa em? Đúng chưa? Có được quà gì không? Kẹo kia thì đây, em sẽ tặng anh một cái spell lên cái tháp của anh để anh xây chậm hơn. Anh còn chưa có kinh nghiệm, anh còn chưa biết dùng phép thuật để vượt lên phía trước. Rồi, vậy anh có nhớ trên tờ tiền 200.000 có in hình gì không? Bác Hồ. Giá xăng hiện tại là bao nhiêu 1 lít? Anh không biết tại vì là anh không có lái xe. Nếu ngày mai là ngày tận thế thì anh sẽ lấy tiền để mua cái gì? Thực ra nếu mà ngày cuối cùng thì anh chỉ muốn dành thời gian với những người mình yêu thương, chứ anh chẳng muốn tiêu cái gì. Giá trị tiền lớn nhất mà anh Minh từng gọi vốn được là bao nhiêu? Gọi được 8 triệu từ quỹ của Nhật Bản, Daiwa, 8 triệu đô, là khoảng gần 200 tỷ ha. Mà đang muốn tiếp tục phá đảo những cái mốc đấy. Bây giờ gần đến đích rồi anh sẽ thắng chưa được à? Trời ơi. Đấy, nếu mà anh giữ được 3 giây thì anh sẽ thắng. Phải 3 giây hả? Đấy thấy chưa? Có những cái luật mà em bây giờ em mới giải thích, đùa. Đều này. Rồi em thắng rồi. Rồi thế nhưng mà của anh vẫn đẹp hơn. Vâng. Bây giờ giữa vàng và bất động sản thì anh Minh sẽ chọn cái nào để trú bão? Anh nghĩ là anh sẽ chọn bất động sản. Nếu mà anh gặp bạn bè quốc tế thì 3 startup Việt Nam nào anh muốn giới thiệu với những người đấy?
Đương nhiên là ba startup của Beta Group rồi. Cả ba luôn. Tội gì, tranh thủ PR mọi lúc mọi nơi. Rồi, phải giới thiệu luôn. Ok, startup đầu tiên là Beta Cinemas, là một chuỗi rạp phim với cái giá thành rất là hợp lý cho đại chúng. Do mình start từ năm 2014 và đến giờ đã có 15 địa điểm trên toàn quốc. Ok, startup thứ hai là A+, là một cái startup về công nghệ bất động sản mà mình mới start trong cái thời điểm dịch vừa rồi. Thì cái giải pháp của A+ muốn mang lại là một cái nền tảng công nghệ bất động sản cung cấp các cái căn hộ dịch vụ giá rẻ dành cho người trẻ, những bạn mới ra trường và những bạn đang còn chật vật với cuộc sống. Thì ước mơ của A+ là làm sao có thể tạo dựng cho mọi người một cái nền tảng nơi ăn trốn ở thực sự là có cái lòng tự tôn để mọi người tin tưởng vào bản thân mình, cũng như là phát triển hết được những cái tiềm năng con người mà họ có. Trời, thuộc bài vãi. Wow. Rồi cái startup thứ ba chính là Học viện Kinh doanh Crimson. Thì thực ra cũng là một cái cơ duyên đấy, tại vì lần trước đến với cả Vietcetera trò chuyện trong cái show Việt Nam Innovator cùng với chị Ruby ấy, thì lúc đấy là Crimson còn chưa có tên. Chưa có tên, chỉ biết là mình muốn tổ chức một cái khóa học về lãnh đạo và business, về kinh doanh cho các bạn trẻ Việt Nam và license cái nội dung từ Harvard về để giảng dạy. Thì lúc đấy mình nghĩ mãi những cái tên khác nhau, thì tự nhiên cái tên Crimson nó đến và test luôn với cả đội ngũ sản xuất của Vietcetera đó, và mọi người vote cái tên đấy hay, ok, thế là mình chọn thôi. Vừa trả lời được vừa thắng. Wow. Ok, thế tập trung hơn một tí thì sẽ thắng được. Rồi. Em chơi cái này nhiều thế rồi mà em còn thua anh, đùa. Xem lại bản thân. Nhưng mà em xây lại đẹp hơn. Cái lần này em lại xây đẹp hơn. Ok. Rồi, thế nếu đi ngoài cái kinh doanh một tí thì nếu nói về phim ảnh Việt Nam thì anh sẽ giới thiệu 3 bộ phim nào với bạn bè thế giới? Ok, 3 bộ phim thì không dám giới thiệu phim mình sản xuất đâu, tại vì là chưa hay. Mặc dù là mình có sản xuất phim. Nhưng mà chắc chắn là cũng sẽ muốn giới thiệu một bộ phim sắp ra rạp của mình, là bộ phim Mỹ Nhân Thần Sách. Đó là một cái bộ phim mình nghĩ là rất là đặc biệt, tại vì là sản xuất cùng với cả bên Thái Lan ấy, mời cả diễn viên Thái Lan, bạn Nanon bây giờ cũng đang rất là hot vì đóng nhiều phim Nam Mỹ. Sang Việt Nam quay cùng, và bên mình làm một cái dự án rất là kiểu nhiều tham vọng là quay phim bằng cả tiếng Thái lẫn tiếng Việt. Có nghĩa là lúc mà quay cái đấy xong bằng tiếng Việt thì bản thân mình lại phải diễn một cảnh bằng tiếng Thái nữa, rồi các bạn diễn viên Thái Lan lại phải nói bằng tiếng Việt. Đấy, mọi người đương nhiên là không biết tiếng Việt rồi, nhưng mà mình chơi một cái trò là cho mọi người nhép miệng đúng thôi, thì sau đấy mình sẽ đắp tiếng. Vậy là một cảnh mình luôn quay 2 lần. Đúng, và phải nhớ một câu thoại mà mình không biết là nó nghĩa là gì. Ví dụ anh phải nhớ những câu thoại tiếng Thái kiểu na nòn có ra sọt cái gì đấy, nói chung là lúc đấy phải nhớ rất là kiểu khó, mà em biết rồi, diễn xuất thì rất nhiều thứ phải nhớ đấy. Nhưng mà cũng là một kỷ niệm rất là đặc biệt. Nhưng mà cái phim này thì nó xui tận mạng, dính đúng dịch Covid cho nên đến giờ kiểu hơn 3 năm mà chưa ra rạp được. Nhưng mà đang chuẩn bị ra đúng không anh? Yes, thì hy vọng là mọi thứ ổn. Bộ phim thứ hai thì chắc là sẽ muốn giới thiệu Mắt Biếc, tại vì cũng là một bộ phim mà anh nghĩ là đạt được rất nhiều thành tựu cả về nghệ thuật lẫn phòng vé, và nó cũng là một cái cảm xúc rất là đẹp của rất nhiều bạn trẻ Việt Nam cái thời còn đi học ấy, và đọc rất là nhiều sách của Nguyễn Nhật Ánh. Thì anh nghĩ đấy là một bộ phim rất là đáng để giới thiệu cho mọi người. Rồi, bộ phim thứ ba có lẽ là phim của đạo diễn Trần Anh Hùng. Một bộ phim mà rất là nhiều cái sự ám ảnh đối với anh, là phim Mùi đu đủ xanh. Xem từ hồi rất là bé nhưng mà thấy nó đẹp và nó rất là đặc biệt. Và cũng có nhiều cái mãi nói cũng không tập trung chơi. Mãi nói về phim quá khó, tại vì vừa phải nói vừa phải chơi cái này thôi. Rất là nhiều những cái giá trị đẹp của Việt Nam ở trong cái bộ phim đấy. Thì 3 bộ phim, mỗi bộ phim nó có một cái thú vị riêng. Em thấy là mình rất say sưa về phim. Anh chơi game mất tập trung hơn hẳn luôn những cái câu hỏi trước. Bây giờ chúng ta sẽ bước vào cái phần đầu tiên và chúng ta sẽ được trả lời dài hơn. Đó là làm sao để chúng ta kiếm tiền trước. Vậy thì công việc đầu tiên của anh Minh, anh có nhớ là anh đã làm công việc gì mà để gọi kiếm tiền? Cái số tiền đầu tiên anh kiếm được. Thật ra thì mình kiếm được đồng tiền đầu tiên là nhờ học bổng ấy. Tại vì đi Úc học, thế là được chính phủ Úc nuôi cả học phí lẫn cho tiền để tiêu. Một tháng được 1.400 đô Úc, lúc đấy là sinh viên cảm thấy rất là nhiều, kiểu nghỉ hè vẫn còn được cái khoản đấy, thế là mang về Việt Nam ăn tiêu. Sau đấy thì mình đi làm ở Sing, thì đấy là công việc có thể nói là cái first job mà kiểu trả tiền cho mình.
chết rồi, xây như này làm sao mà lên được. Vậy lúc đấy là anh Minh bao nhiêu tuổi khi mà anh được mình bổng? mới tốt nghiệp, lúc học bổng thì 19-20 thôi. Còn cái công việc ở Sinh thì lúc đấy tốt nghiệp xong khoảng 23 tuổi là bắt đầu có công việc đầu tiên. Anh nhớ cái công việc đầu tiên đấy thì anh cái thu nhập lúc đấy của anh là bao nhiêu tiền một tháng? Cao phết đấy, tại vì mình nhớ là lương của mình còn cao hơn cả các bạn Singapore đi làm. Mình làm ở Sing, lúc đấy mình nhớ là khoảng tháng lương đầu tiên của mình là khoảng được 5.000 đô Sing. Khá vậy thì cao. Khi mà anh nhận được cái mức lương đầu tiên đấy thì cái anh đã tiêu nó vào cái việc gì? Đi ăn nhiều món ngon này, tại vì hồi sinh viên ở bên Úc thì kiểu cũng có khá nhưng mà cũng vẫn không phải là kiểu quá là dư dả. Ăn uống cũng kiểu sinh viên, thế là sang Sinh thì kiểu quá trời là đồ ăn ngon, đi hết các nhà hàng này kia ăn, rồi cũng mua đồ. Hồi đấy nhớ là toàn đi mua kiểu Topshop, Topman rồi H&M mà đã thấy là xịn lắm ấy. Một thời oanh liệt ở Singapore. Mọi người thường hỏi, em thường hỏi câu tiếp theo ấy là mọi người kiếm được 100 triệu đầu tiên như thế nào, nhưng mà anh đã kiếm được 100 triệu đầu tiên với công việc đầu tiên luôn rồi, nên em sẽ bước xa hơn một tí là anh kiếm được 1 tỷ đầu tiên như thế nào? Đấy là cái startup đầu tiên của anh. Cái thời điểm đấy là anh làm ở Singapore 2 năm xong rồi thấy chán quá, tại mọi thứ nó cứ đều như vậy. Và mặc dù là rất là sướng nhá, được đi khắp nơi, được đi business trips, đi kiểu cả 5 châu luôn, ăn tiêu cũng thoải mái, nhưng mà một sáng kiểu dậy kiểu không thích đi làm nữa, tại vì cảm thấy là không có enjoy. Thế là mình cứ nghĩ là tại sao thì mình nghĩ là có lẽ là vì cái sự sáng tạo trong mình nó không được thỏa mãn ấy, với cả cảm giác là cái tác động của mình lên mọi thứ nó không được nhiều như mình muốn. Có lẽ là trong mình vẫn có một cái sự gọi là thèm muốn sự sáng tạo và cái tác động của mình lên mọi thứ nó nhiều hơn. Và đó là cái rạp chiếu phim mà. Không, đấy là cái chuỗi Doco Donuts, là một cái chuỗi bánh theo cái mô hình bánh donuts mà lúc đấy ở bên Sinh rất là hot. Thì mình thấy hồi ở bên Sinh thì cứ thấy người ta xếp hàng rồng rắn để người ta mua, thì mình cũng tò mò, mình kiểu cái này là cái gì mà sao người ta mua nhiều thế. Thế là cũng ăn thử thì thấy kiểu ăn xong rất là thích, rất là kiểu mê cái món đấy. Bây giờ thì mình mới hiểu kiểu mình bị sugar rush, kiểu sugar high ấy, kiểu ăn nhiều đường quá kiểu sướng hiểu không? Ăn xong thấy ngon quá ấy. Ngon và thấy kiểu happy mà Việt Nam mình có lẽ là cũng có thể có một cái thứ như thế này. Thế xong là tìm cách để đưa cái mô hình đấy về Việt Nam. Thì mình lúc đấy chả biết làm như nào, nhưng mà giả vờ làm thợ làm bánh để xin việc ở trong một cái chuỗi cửa hàng ở bên Sinh. Thế là xin làm cái job đấy, xong rồi vào để học cách làm, học cách làm bánh. Thế xong rồi cũng email cho mấy công ty sản xuất các loại bột biết các thứ để xin công thức làm bánh donut. Xong rồi được gặp cả ông giám đốc kiểu rất là xịn. Nhớ hồi đấy kiểu mình cũng chưa có nhiều trải nghiệm, thế là được ông giám đốc đấy đưa lên một cái tòa tháp cao ấy là cao ở Singapore để ăn tối. Thấy so amazing. Thế xong rồi ông ấy cho nhập khẩu cái bột đấy về Việt Nam để làm. Thế là mình start, và xong rồi sau khoảng 1 năm thì kiếm được 1 tỷ đầu tiên. Và cũng khá là thành công, tại vì cái món đấy các bạn trẻ rất là mê. Bây giờ thì em có thể đoán là anh Minh có rất là nhiều nguồn thu nhập khác nhau. Vậy thì anh có thể liệt kê ra thử xem là nó là đến từ những cái nguồn nào? Xem mình chơi nhanh đấy. Tại vì em không phải suy nghĩ. Nhưng mà anh vẫn thắng. Làm vậy. Thế là xây đẹp chưa chắc đã thắng nhá. Không, anh mới gọi là đẹp tại vì nó bé, nó to ở dưới và nó nhỏ dần ở trên. Lúc nãy khi anh nói ngược lại là như em mới đẹp. Nói chung là cái đẹp ở trong mắt của người sở hữu. Cứ người thắng là người đẹp đúng không? Em đang hỏi là nguồn thu nhập đúng không? Dạ, nguồn thu nhập. Thì thực ra thì cũng đúng là nhiều nguồn. Ví dụ như là anh cũng có đầu tư cái này cái kia kiểu một ít để mình hiểu hơn về các thị trường, cũng có mua một tí gọi là các cái đồng này đồng kia, nhưng mà ít lắm, chỉ để mình hiểu hơn về cái market đấy. Rồi các cái business của mình. Thực ra thì anh đầu tư đến giờ là 3 cái công ty rồi, nhưng mà cũng đa số là kiểu cứ nhận lương để tiêu thôi. Tại vì quan trọng anh muốn là kiểu làm được nhiều và làm được nó phát triển hết mức ấy. Thành ra là anh cũng kiểu chả bao giờ anh nghĩ đến chuyện là kiểu bán đi để ăn tiêu đâu. Cứ nhận lương thôi. Xong rồi có Bài hát Việt Nam ơi cũng kiếm được tiền. Lâu lâu có thương hiệu này thương hiệu kia, nếu mà đến với mình mà kiểu mình thấy thương hiệu đấy nó
mình thấy thích và nó phù hợp thì mình sẽ cho họ dùng. Cái thương hiệu nào mà mình rất thích thì mình đòi ít, còn thương hiệu nào mình hơi thích thì mình sẽ đòi nhiều. Đấy, rồi YouTube cũng trả tiền cho cái bài đấy, hàng tháng cũng nhận được một ít. Thì còn gì nữa không nhỉ? Còn nguồn tiền nào không ta? Lâu lâu tư vấn việc này việc kia thì cũng có thêm một ít thu nhập. Em thấy đặc biệt ở một chỗ ấy là đa số những khách mời đến đây thì sẽ có những cái nguồn thu nhập. Nếu là kinh doanh thì người đó sẽ kinh doanh nhiều, còn nếu là về nghệ thuật thì cũng sẽ có những cái thu nhập về nghệ thuật. Nhưng mà anh Minh là trường hợp đầu tiên mà vừa có thu nhập từ nghệ thuật vừa có thu nhập từ kinh doanh. Lâu lâu còn đi hát nữa. Có sự kiện này sự kiện kia họ mời thì cũng hát, rồi mình cũng kiểu cũng chẳng cần show lắm, cho nên là nhiều khi cứ đòi cao cao lên, xong ăn rùa được một show họ cũng đồng ý, họ trả cao rồi. Thì ok, đi hát. Rồi thế anh Minh đang đầu tư vô này, bất động sản này, giáo dục này, rồi giải trí nữa. Đẹp nhưng mà thua. Em lại thắng rồi. Thế vậy thì anh Minh thích cái lĩnh vực nào nhất trong những cái lĩnh vực anh Minh đang đầu tư? Bao giờ mà em có mấy đứa con ấy, xong người ta sẽ hỏi em thích đứa con nào nhất ấy, thì em sẽ biết câu trả lời nó là như thế nào. Em biết là anh nói đó, em biết rồi. Nhưng mà có đứa nào mà thiên vị không? Hay là thực ra là mỗi đứa mình sẽ thương một kiểu. Mỗi đứa mình sẽ thương một kiểu. Ví dụ như là Beta Cinema thì bây giờ đã ở cái giai đoạn là cũng nhiều năm rồi, và mình cũng đã đào tạo được cái đội ngũ kế cận họ cũng khá là vững. Thì mình sẽ giống như coi như nó là đứa con cả ấy. Mình sẽ kiểu expect là nó sẽ tự làm được nhiều hơn. Thế còn có những cái new baby gọi là bên A+ thì đang còn mới và rất là nhiều các cái vấn đề khó cần phải giải quyết. Thế lại thương nó kiểu khác. Nhiều cho nó, thương nó kiểu khác. Thế còn bên Crimson thì lại một kiểu khác nữa, tại vì mình được làm thầy, hiểu không? Ôi đi dạy cũng oai, kiểu học sinh, kiểu học viên kiểu mê, kiểu. Và cái giá trị và giáo dục nó cũng là một cái cảm giác nó khác nữa. Đúng, và mình cảm thấy được rất là rõ ràng cái giá trị mình đang mang lại cho mọi người, rồi nhận được cái lá thư của các bạn gửi ấy, cảm ơn thầy, rồi em đã thay đổi cái này cái kia, rồi kiểu nhờ Crimson, nhờ CBI mà em kiểu nhận ra những cái giá trị này giá trị nọ, nên mình thấy kiểu quá vui. Và bình thường nhiều khi mình làm những cái business nó dài hơi ấy, thì những cái giá trị mình làm ra được nó không có nhận ra được ngay, hoặc là khách hàng không có gần mình để mình kiểu feel được cái đấy một cách rất là rõ ràng và trực diện. Thì Crimson nó lại cho mình cái điều đấy, cảm giác nó giống như một đứa con út rất là dễ thương. Rồi khi mà anh Minh có rất là nhiều những cái nguồn thu nhập khác nhau như vậy thì chắc chắn là nó sẽ có cái sự biến động nhiều luôn theo từng thời điểm nữa. Vậy thì cái cách mà anh Minh quản trị rủi ro cho những cái hạng mục đó nó như thế nào? Mình nghĩ là mình hiểu mỗi cái dòng thu nhập và mỗi cái business nó có cái đặc tính riêng của nó. Nó cũng giống như là mình trồng một cái vườn cây ấy, thì mình phải hiểu là cái cây này nó như thế nào, cây kia nó ra làm sao. Và lại thắng rồi. Nào. Ôi, so close. Yes. Và mình nhìn được cái big picture đấy để mình hiểu là mình đang muốn tạo dựng một cái hệ sinh thái như thế nào trong tất cả những công việc mình làm. Nhưng mà cái điều quan trọng nhất là anh nghĩ là có lẽ là một cái điều may mắn là mình bây giờ cũng có nhiều cái nguồn thu nhập, và có những cái nguồn thu nhập thì nó cũng ổn định ấy. Thành ra là mình cũng, mặc dù là làm kinh doanh thì rất là stress, và đôi khi là giống như cái đợt dịch vừa rồi, 2 năm trời rạp chiếu phim đóng cửa đằng đẵng như vậy ấy. Mất rất là nhiều tiền, nếu mà nói tính là tổng số tiền thiệt hại thì cực kỳ lớn. Nhưng mà mình luôn phải nhắc mình là không sao, cùng lắm thì mình ăn nhờ cái tiền bản quyền bài Việt Nam ơi, mình chả chết đói được. thì mình giữ được cái tâm lý của mình, và chính vì cái việc mình giữ được cái sự tâm lý của mình vững chãi thì mình lại mới lèo lái mọi thứ để nó qua được cái chặng khó khăn này. Tâm lý vững chãi. Nhưng mà bây giờ nếu mà nói cụ thể hơn một chút thì giống như là anh Minh có những cái hành động cụ thể nào, ví dụ là có quỹ dự phòng hay là mình làm cái cách gì đấy cụ thể hơn cho cái việc quản trị rủi ro không? Thì đấy, ví dụ như là khi mà mình có một cái khoản tiền thu nhập hay là một khoản tiền dư mà mình không có tiêu hết á, thì mình sẽ mua một ít đất đai mình bỏ ở đấy. Rồi thực ra anh thì anh không có tiêu xài nhiều cái nhu cầu gọi là luxury kiểu xa xỉ đâu. Nhưng mà anh sẽ mua những cái thứ mà làm sao để nó có thể tiếp tục nó tăng được cái giá trị của nó. Thì đôi khi là mua đất này, rồi thậm chí là có thể mua một ít các cái đồng crypto để mình hiểu hơn về cái thị trường đấy. Tại vì anh nghĩ là tất cả mọi thứ spending của mình ấy, làm sao để cho nó thành cái investment luôn.
Đấy. Investment ở đây có nghĩa là sao? Có nghĩa là nếu mà đầu tư bất động sản thì rõ ràng rồi, nhưng mà thậm chí là cái việc mà anh đầu tư cho bản thân mình tiếp xúc với cái gì, mình đi đâu gặp ai, hay là mình đi chơi cũng là một cách để đầu tư. Tại vì mình đi chơi nước này nước kia thì nhiều khi mình đi để mình còn học những cái thứ hay ho ở đấy, hay là thậm chí là đi chơi những cái chuyến đi nó còn cho mình được những cái trải nghiệm hay gặp gỡ những con người nó thú vị. Anh thắng à? Ôi anh thua à? Nói chung là dạo này mình rất sát nhau rồi, lúc nào cũng là đếm cùng lúc. Vậy thì cái khoản tiền của anh mà anh spend ra nó cũng sẽ trở thành một cái đầu tư ngược lại cho bản thân mình với những cái trải nghiệm này. Rồi mình có tiền dư thì trải nghiệm để gặp gỡ ai, rồi nó cho mình một cái hình ảnh như thế nào. Tại vì mình cũng là một người làm kinh doanh, làm doanh nhân, thì mình cũng phải có những cái hình ảnh. Thì đôi khi anh nghĩ, ví dụ nhá, các bạn kiểu hội Dino Vũ hay là Chi Lemon hay hỏi anh tại sao anh không có thích quần áo, ví dụ vậy, không mua đồ hiệu các thứ, thì nếu mà từ góc nhìn của anh ấy thì anh thấy cái đấy nó không có, nó là tiêu sản ấy, nó không mang lại cho anh nhiều giá trị. Bản thân anh cũng không mê nó đến thế, và về lâu về dài thì kiểu nó cũng tốn và nó chả được cái gì. Thì anh nếu mà theo cái hình ảnh của mình thì mình nghĩ là ok, mình sẽ mặc những cái đồ kiểu Việt Nam, kiểu local made thôi. Đúng, em nhớ em là thấy có một cái hình ảnh của anh khi mà anh nhận đầu tư là anh mặc một áo có cờ Việt Nam ở trong áo vest. Em rất là thích cái hình ảnh đấy, nhìn nó rất là đẹp. Vậy thì em hay nghe một cái câu là dress to impress. Vậy thì em nghĩ là khi mà anh Minh có một cái sự tự tin nhất định là anh không cần phải impress ai khác nữa, thì anh Minh sẽ có thể nói như vừa rồi. Nhưng mà trước đây anh có bao giờ anh có cái áp lực đó chưa? Cũng đôi khi mà mình còn chưa có nhiều khả năng tài chính, rồi mình đi chơi với bạn bè mà thấy chúng nó cứ đồ hiệu từ đầu đến chân, thì mình cũng có cái sự mất tự tin nhất định. Nhưng mà bây giờ thì hết rồi đúng không? Một là bây giờ hết, nhưng mà thậm chí lúc đấy mình cũng phải tự nhắc bản thân mình là có lẽ là giá trị của một con người nó được đo đếm không chỉ qua những cái điều đó, nó có rất là nhiều thứ khác. Thì phải làm sao để mình hiểu được cái vấn đề đấy và mình nhắc mình cái điều đấy. Và bây giờ thì anh không có dress to impress nữa, mà bây giờ đôi khi là anh sẽ dress to tell a story. Mình mặc đồ để mình kể một câu chuyện. Thì ví dụ như là anh rất là thích mặc những cái thương hiệu mà local brands của Việt Nam, của các bạn trẻ, hay thậm chí là sắp tới nếu mà có thời gian, thực ra là do là bận thôi, chứ nếu mà có thời gian thì cũng sẽ muốn đi may miếng những cái đồ mà nó mang cái chất liệu Việt Nam. Thì đấy cũng là một cách để mình kiểu own up cái brand Việt Nam ơi của mình. Nhưng mà em cũng học được. Lại còn rẻ nữa. Nhưng mà em cũng học được đấy, là từ cái chia sẻ của anh Minh ấy, thì thật ra là khi mà các bạn trẻ, các bạn ở những cái độ tuổi 20, các bạn mới bước vào cuộc đời, xong các bạn cảm thấy rất là có cái áp lực khi mà bạn bè xung quanh hay là mặc đồ hiệu này, hay là phải có một chiếc xe nó tốt một tí, kiểu như vậy. Nhưng mà khi mà anh Minh nói thì em cũng thấy là nếu mà các bạn có một cái sự tự tin vào bản thân nhất định thì các bạn sẽ có thể vượt qua được cái đấy, và nhắc bản thân là ok, nhiều khi là cái quần áo nó không phải là cái mà quyết định cái giá trị của mình. Đúng, và nó có rất nhiều cái thứ khác mình có thể thể hiện được giá trị của bản thân mình. Thực ra đấy, anh làm doanh nghiệp và kinh doanh lâu như vậy rồi, nhưng mà đến tận ngày hôm nay anh vẫn chưa mua ô tô. Thực ra là vừa mới mua xong, đang ship vào Sài Gòn, nhưng mà ý là đến tận ngày hôm qua thì anh vẫn chưa mua ô tô, toàn đi Grab. Ngày hôm qua rồi. vừa mới ship từ ngày hôm qua và từ Hà Nội vào. Thì ý là đến tận ngày hôm qua anh vẫn chưa mua ô tô, và anh thấy là đôi khi lúc đấy mình chưa cần. Và bản thân cái việc là mình sử dụng Grab nó cũng rất là tiện. Bây giờ tài khoản ngân hàng của anh Minh này có bao nhiêu số không? Tài khoản ngân hàng đúng không? Chỉ tính tài khoản ngân hàng thôi đúng không? Cái này giải lách luật quá, nhưng mà ok. Thực ra thì tài khoản ngân hàng của anh thường chả bao giờ quá 1 tỷ đâu. Mà lâu ví dụ như là có một đợt gọi vốn xong rồi người ta chuyển nguyên cái sum đấy vào thì nó cũng lên nhiều số không phết. Nhưng mà còn bình thường thì không nhiều đến thế. Nhưng mà đấy là tài khoản công ty. Cái câu hỏi này nó sẽ lại liên quan đến những đứa con đây. Ok. Nếu như tất cả các công việc trên cuộc đời này đều có một cái mức thu nhập như nhau thì mình sẽ chọn làm công việc gì? Sẽ làm tất cả mọi thứ đấy. Tham lắm, tại vì cái gì anh cũng muốn dính một tí. Nói chung là một trong những cách mà anh sống cuộc đời của mình là muốn sống rất là nhiều cuộc sống nhỏ ấy. Cuộc sống nó ngắn ngủi và nó giới hạn nhiều quá, cho nên là chả tội gì mình bó buộc mình vào mỗi một cái trải nghiệm. Bây giờ mình sẽ tiêu tiền. Ok. Câu hỏi đầu tiên luôn, anh Minh có nhớ một thứ mà nó rất đắt, anh Minh đã mua, thế nhưng mà anh thấy rất là đáng? Rất là đáng. Rất là đắt.
rất đắt và rất đáng. Đấy là cái bằng đại học Harvard của mình. Rất là tốn nhiều tiền. Tại vì sao? Tại vì hồi đấy là mình được học bổng Fulbright nhá. Nếu mà đi học ở Stanford ấy, là sẽ được free hết ấy. Mặc dù trường Stanford là một trường rất là xịn, nhưng xong cuối cùng là đã quyết tâm đi học ở Harvard và chỉ nhận được học bổng của Harvard một nửa thôi, còn một nửa là sẽ phải tự trả. Nhưng mà đến giờ để thấy nó rất là đáng, tại vì là cái trải nghiệm của mình ở đấy nó cho mình quá nhiều thứ. Và thậm chí bây giờ mình còn thành lập được cái viện kinh doanh Crimson. Mình kiểu kiếm tiền từ cái brand đấy không cả. Và mình nghĩ là đôi khi là mình nghĩ đến cái giá trị của thương hiệu rất là quan trọng đấy. Nó lại là một cái ví dụ cho cái câu lúc nãy anh nói là cái tiền mình tiêu ra nó lại trở thành một cái đầu tư cho tương lai. Đúng, và mình nghĩ là đầu tư cho giáo dục ấy, nó là cái thứ rất là xứng đáng. Mình học được một điều ngày hôm nay thì 10 năm sau nó nhân lên biết bao nhiêu lần. Và giáo dục nó cũng chính là như vậy. Nếu mình đầu tư vào cho bản thân mình học những cái điều đúng, điều hay, mình có những cái action đúng, nó cứ compound lên thôi. Vậy bây giờ ngược lại, cũng một thứ rất đắt nhưng mà anh Minh lại thấy phí. Kiểu anh mua xong bây giờ anh vẫn cảm thấy là tại sao mình lại bỏ tiền vào đấy. Đấy, đôi khi là mua mấy cái thứ đồ hiệu đấy. Thế nó cũng chẳng đẹp hơn được mấy. Trả đa số tiền là cho cái việc người ta quảng cáo với cái logo. Lâu lâu cũng kiểu đi với bạn với bè xong mua cái áo, nhiều khi lên con số rất là nhiều nhưng mà mình thấy cũng chẳng cần. Nhưng mà khi mà anh 20 tuổi thì cái cách tiêu tiền của anh nó khác với bây giờ nhiều không, và nhiều như thế nào? Giờ thì tiêu nhiều hơn. Nhưng mà cái tư duy kiểu nó có khác gì đi không? Hồi đấy thì mình tiêu rất là nhiều cho cái cảm nhận bên ngoài. Người ta sẽ nghĩ gì về việc mình tiêu cái đó, mình sẽ xây dựng được cái gì của bạn mình nhìn mình nó có nể không, kiểu đấy. Giờ thì chả nghĩ về những cái đứa nữa, mình tiêu cho bản thân mình thôi. Cái ngày đầu tiên mà anh bắt đầu khởi nghiệp ấy thì cái số tiền đó để khởi nghiệp anh lấy nó từ đâu? Cái khoản tiền đầu tiên mình start cái Doco Donuts là từ tiền tiết kiệm đi làm ấy. Tại vì ở Sinh hồi đấy là mình đi làm tháng đầu thì đã được 5.000 này, xong rồi về sau nó cứ tăng lên. Thì nhớ là lúc mà mình quit job ấy nó cũng phải khoảng gần 7.000 đô Sinh ấy, cũng khá là nhiều, tiêu không hết. Tiết kiệm. Là anh có all in không? Anh có bỏ hết tiền vô cái... Bỏ hết đấy. Lúc đấy là thực ra là mình cũng chỉ tiết kiệm được có 300 triệu thôi, nghe thế chứ cũng chả được bao nhiêu. Tại mình cũng ham ăn ham chơi, hồi đấy là cũng cuộc sống mới mà Sinh thì nó cũng đắt ấy. Thế là cũng ăn tiêu xong cũng đi chơi rồi travel. Đấy, thì tiết kiệm được 300 triệu, thế là về start cái chuỗi Doco Donuts. Vậy còn sau này mà start cái chuỗi rạp chiếu phim ấy, thì là từ tiền mình bán được cái chuỗi đấy. Vậy thì khi mà anh chi tiền cho những cái startup của mình thì cái khoản chi nào lớn nhất? Khoản chi nào lớn nhất? Thực ra mỗi cái startup nó sẽ có những cái khoản chi khác nhau. Ví dụ như là cái chuỗi rạp chiếu phim thì đa số sẽ đi vào capex, có nghĩa là tiền đầu tư cơ sở vật chất. Đấy, thế còn bây giờ mà mình start cái chuỗi công nghệ bất động sản thì đa số tiền đầu tư sẽ đi vào nhân sự, con người. Nếu mà mình nói một con số cụ thể thì cái số tiền tiểu to nhất mà anh bỏ vào là vào đầu và nó khoảng bao nhiêu nhớ không? A+ chẳng hạn, thì vì là mình xây một cái đội ngũ toàn các bạn rất là trẻ và giỏi ấy, thì nhân sự thì ví dụ một năm mình có thể burn đến khoảng 2 triệu đô trong một năm cho nhân sự, cho cái giai đoạn này là công ty vừa mới start. Có đúng không nếu mà nói là theo anh Minh thì cái quan trọng nhất của một startup là con người? Cái đấy hoàn toàn đúng, chính xác hoàn toàn. Kể cả là nếu mà nhìn sang cái startup về Beta Cinemas là một cái mô hình kinh doanh mà có thể nói là tiền đầu tư thì đi rất là nhiều vào capex, kiểu xây dựng rồi đầu tư vào cơ sở vật chất, nhưng mà vẫn phải đầu tư cho con người. Ở đây không chỉ câu chuyện là tiền lương đâu, mà mình phải tìm ra những con người mà họ đam mê nhiệt huyết với cái mô hình, họ sống chết với cái business và họ thấy được cái sứ mệnh của họ đang phụng sự cho cái câu chuyện gì. Thì sau cùng mình nhìn thấy là cái trò chơi về kinh doanh nó là trò chơi về việc set up cho con người. Vậy thì anh Minh có nhớ là mỗi tháng anh tiêu bao nhiêu tiền và cái khoản gì không? Personal thế phải nói à? Không cần con số cụ thể, nhưng mà cái là có nhớ hay không? Anh có biết là anh tiêu bao nhiêu tiền và anh quản lý cái con số đó? Thực ra thì nhá, tất cả những cái khoản như kiểu là dâu ria kiểu lâu lâu trên trời rơi xuống, có khoản này khoản kia đó, thì đa số là anh sẽ để anh đầu tư. Thế còn anh nhận lương để anh tiêu. Thì Beta Cinema chẳng hạn thì những cái năm đầu thì lương chả được bao nhiêu đâu, có những thời điểm lương của mình còn thấp hơn cả các bạn nhân viên. Về được một tháng kiểu vài chục triệu thì ok, tiêu trong khoản đấy thôi. Mặc dù là mình trước đấy mình đã rất là quen với cái việc là tiêu
Ở Sinh chẳng hạn, một tháng lương có khi đến cả 100 triệu thì mình tiêu hết. Mà lúc đấy còn trẻ đấy, nhưng mà về sau thì startup thì ok, mình tự có cái kỷ luật, mình tiêu trong cái khoảng đấy. Thế nhưng mà bây giờ thì công ty nó lớn hơn thì mình sẽ, lương của mình cũng sẽ tăng lên, và lại còn nhiều công ty nữa. nhiều công ty là nhiều lương. Rồi thế nói là vậy là anh biết là mỗi tháng anh có quản lý chi tiêu của mình. Có chứ, thì cứ rồi. Đấy thì cứ tiền lương nó vào cái tài khoản đấy thì tiêu trong tài khoản đấy thôi. Vậy thì khi mà anh chi tiêu như vậy thì anh sẽ chi vào cái gì nhiều nhất? Thì ăn đi chơi, ra ngoài đi ăn này, rồi đi du lịch. Tại vì công việc nó căng thẳng, mình cũng phải cho mình cái khoảng thời gian để relax, để cân bằng lại mọi thứ, tái tạo lại cái năng lượng về tư duy, sáng tạo, tâm lý của mình. Lâu lâu sẽ đi tìm những cái khóa dành riêng cho CEO hay là dành riêng cho startup founder. Dù là rất là nhiều tiền nhưng mình cũng tiêu. Đôi khi mình còn có cảm giác là kiểu khóa học nó phải đắt thì mình mới tập trung mình học ấy. Có động lực đúng không? Rẻ thì kiểu đăng ký xong mới biết đấy. Ngày xưa là anh học ngành quản trị kinh doanh. MBA là một ngành quản trị kinh doanh, đúng rồi. Thì chắc chắn là có học về tiền. Thì suốt cái chương trình học đấy, cái bài học gì mà anh thấy tâm đắc nhất khi mà anh học được ở Harvard về tiền? Chính là cái câu chuyện là mình tập trung vào cái giá trị mình tạo ra được ấy, và tiền nó sẽ đến ấy. Có bao giờ mà anh Minh dù xong, có bao giờ anh Minh dù đã để ý quản lý chi tiêu của mình rồi, thế nhưng mà vẫn kiểu như là mình tiêu lố quá rồi mình hết tiền ở giữa tháng chẳng hạn? Có chứ, đôi khi cũng phải tạm ứng lương. Tháng này có việc này việc kia thì các em ơi gửi cho anh tạm ứng lương. Các em sẽ đưa một cái form ra cho giám đốc ký và chính là mình ký thôi. Tự mình duyệt lương cho mình. Tự mình duyệt. Nhưng mà mỗi lần đấy thì mình cũng phải check kỹ xem là thực sự là mình có cần nó không ấy. Và tại sao lại mình lại cần tạm ứng thế, chứ còn nếu mà cứ để cho tháng này tháng nọ nó gối đầu lên nhau thì chết, nguy hiểm. Bây giờ em kết thúc ván này bằng một chiến thắng này, xong rồi em sẽ bước qua vần thứ 3. Ok. Là tiền, làm sao để nó đẻ ra tiền. Câu hỏi đầu tiên là anh Minh đang đầu tư vào những cái hạng mục nào? Giống như là tiền số này, crypto, bất động sản này, chứng khoán này, trái phiếu này. Thì anh Minh đang kiểu nhập trứng bỏ vào những cái giỏ nào? Thì ngoài những thứ mà anh đã chia sẻ rồi ha, thì anh có tham gia vào một cái quỹ đầu tư. Tức là mình cũng bỏ tiền vào một cái quỹ, và quỹ đầu tư đấy thì sẽ đi tìm những cái startup hay là những cái doanh nghiệp mà tiềm năng để đầu tư vào. Thì mình nghĩ là ngoài cái chuyện là nó sẽ rất là tiềm năng để tăng cái số tiền mình có, thì nó còn là cái cách để mình học được cái thị trường nó đang phát triển những cái gì hot. Thì anh là investor của một cái quỹ như vậy. Và mình cũng tạo điều kiện cho những cái bạn trẻ làm khởi nghiệp của mình ngày xưa có cái vốn. Đúng. Và anh invest ở thị trường Việt Nam. Đúng rồi. Đấy cái quỹ đấy là tập trung vào thị trường Việt Nam thôi. Chứng khoán, trái phiếu thì anh có bỏ tiền trái phiếu thì chắc chắn là không, tại vì cái kênh đấy thì nó không có sinh lời nhiều. Tiền thì mình đầu tư kinh doanh này, rồi có đầu tư bất động sản, crypto, có làm quỹ đầu tư. Nó cũng cho cuộc sống của mình nó nhiều cái màu sắc nó vui hơn. Nhưng mà em có thể đoán là phần lớn cái số tiền mà anh có dư ra thì nó sẽ đi về cái ngược là invest ngược lại vào những cái doanh nghiệp của mình, đúng không? Cái tỷ trọng lớn nhất của cái investment của anh là ở đâu? Đúng là để start up những cái business mới. Ví dụ như là đầu tư vào Crimson hay là A+ thì cũng ví dụ A+ thì trong giai đoạn đầu anh phải bỏ ra đâu đấy cũng 500.000 đô, hơn 10 tỷ để đầu tư. Mặc dù lúc đấy thì nói thật với em là chưa biết là cái mô hình nó sẽ như thế nào, rồi thắng thua ra làm sao. Mình chỉ thấy là ok, mình muốn giải quyết cái vấn đề nhà ở cho các bạn trẻ đấy, thì mình bỏ tiền vào mình đầu tư một cái địa điểm đầu tiên ở Hoàng Cầu, Hà Nội. Lúc đấy chưa biết như nào đâu, thực sự đấy, tại vì mình đã hiểu gì về cái ngành đấy đâu. Và hiện nay là mình đang có bao nhiêu cái nơi ở cho các bạn như vậy rồi? Hiện giờ A+ đã có khoảng 20 địa điểm rồi. Trong vòng 1 năm? Mình partner với các địa điểm khác nhau, không phải cái địa điểm nào mình cũng tự bỏ tiền ra để đầu tư xây dựng hết. Mình làm cái mô hình partnership, thì đấy chính là platform mà, mô hình mình là nền tảng công nghệ bất động sản. Bây giờ có hai bên, một bên là hưởng thụ, một bên là tiết kiệm, thì anh Minh sẽ hướng về cái phía bên nào nhiều hơn? Cân bằng. Ở giữa nó phải là cả hai, tại vì nếu mà hưởng thụ không thì rõ ràng là nó có mang cái hàm ý là chúng ta đang tiêu xài quá cái mức khả năng của mình. Còn nếu mà bo tiết kiệm quá thì tự mình sẽ chặt đứt những cái cơ hội
để mình phát triển và để chúng mình có những cái gọi là những cái trải nghiệm, những cái exposure. Do đó là mình nghĩ là theo cái hướng nào quá cũng không nên. Em nghĩ là khi mà anh nói đến cái mindset, cái tư duy ấy, thì từ cái góc nhìn của anh Minh thì khi mà mình tiêu tiền, mình hưởng thụ thì mình đang mở ra những cái cơ hội, những cái trải nghiệm cho bản thân, rồi từ đó mình lại có những cái cơ hội khác để mình kiếm được nhiều tiền hơn này, rồi mình coi như là mình invest ngược lại vào bản thân. Đúng. Thế nhưng mà đối với nhiều người cái việc hưởng thụ ấy, nó chỉ đơn giản là mình tiêu tiền mua những cái thứ xa xỉ để mình và coi như nó không có cái mục đích gọi là tái đầu tư. Đó thì cho nên là em nghĩ là từ cái góc nhìn của em và cái kinh nghiệm của em với các cụ ấy, thì thường là các cụ sẽ nghĩ như thế. Thay vì mình tiêu ra thì mình để dành, mình tiết kiệm đi, rồi có khi bất chắc hay là như thế nào đấy. Nhưng cũng khó trách, tại vì là đấy là cái cuộc sống ngày xưa cho mọi người cái thói quen và cái góc nhìn như vậy. Bây giờ thì mọi thứ nó thay đổi rồi thì mình cũng phải thức thời thôi. Đấy. Chết rồi, sai một ly đi một dặm. Có bao giờ anh Minh nghĩ lệch một tí, có giờ anh Minh nghĩ đến một cái con số cụ thể nào đấy mà khi mà anh đạt được cái con số đó ở trong tài khoản ngân hàng thì anh Minh sẽ nghỉ hưu? Thực lòng mà nói thì tự mình đã thấy là bây giờ để mà mình vui và hạnh phúc thì số tiền của mình nó cũng đã thừa rồi đó. Tại vì mình tự nhìn thấy là cái việc mà mình vui và happy và thỏa mãn đến đâu với cuộc sống ấy, nó không còn liên quan đến cái số tiền mình có nữa đâu. Và có lẽ là với rất nhiều người cũng vậy. Có một cái study này của bên Mỹ, họ đã study là nếu mà thu nhập của mọi người vượt qua cái mức 80.000 đô một năm á, đây là ở Mỹ nha, thì cái mức độ hạnh phúc của mọi người nó không tăng lên vì tiền nữa. Kiểu kiếm được 81.000 hay là 90.000 thì kiểu mình cũng không vui hơn nhiều đến thế. Đúng. Nhưng mà kiểu từ 60.000 lên 80.000 thì sẽ vui nhiều hơn. Thì phải vượt qua cái mức độ gọi là mặt bằng chung của xã hội ấy, để đảm bảo những cái nhu cầu tối thiểu. Em có thể nghĩ ra một cái ví dụ nó bình dân hơn một tí, là khi mà mình đang ăn một cái nhà hàng tầm trung. Xong So close. Không sao, em thắng rồi. Nhưng mà khi mà mình đang một cái nhà hàng tầm trung, xong rồi sau đó mình được nâng cấp lên mà một cái nhà hàng kiểu fine dining, hạng sang đi chẳng hạn, thì cái mức độ vui của mình nó nhiều hơn rất nhiều. Nhưng mà khi mà anh từ một cái nhà hàng 5 sao này sang một cái nhà hàng 5 sao khác mà nó đắt hơn, thì thật ra nó cũng y như thế thôi, đúng không? Thậm chí là đã có những cái nghiên cứu họ chỉ ra rằng những người mà trúng số ấy, xong ấy, người ta chỉ hạnh phúc được một quãng thời gian ngắn. Sau đấy thì nó sẽ quay trở lại với cái baseline, có nghĩa là một cái mức độ hạnh phúc chuẩn của mình. Vậy thì cái niềm vui trong công việc của anh nó đến từ cái điều gì? Giống mình chơi game này. Đấy, mình chơi vì nó thích, vì mình thắng, vì mình giỏi hơn, rồi mình tận hưởng nó. Chứ thắng được em thì anh được cái gì đâu. Thì nếu bây giờ nào thắng thì được tiền thì anh có vui hơn không? Thì cũng vui hơn một chút. Bao nhiêu? Vậy thì anh Minh đầu tư vào bản thân rất nhiều. Vậy thì cái khoản nào mà anh cảm thấy là đáng giá nhất? Chắc là đi học. Đi học nói rồi. Đấy, rồi đi ăn đi chơi đấy, đi du lịch nước ngoài. Mình thấy là học được rất là nhiều. Nhiều khi mình kiểu sang một cái đất nước đấy và mình sống như người bản địa ở bên đấy. Để mình thay đổi mọi thứ, refresh lại cái outlook của mình. Thấy nó xứng đáng lắm. Là vào cái trải nghiệm. Thì thật ra ngày xưa em cũng có một cái suy nghĩ là tại sao mình phải đi đâu đấy, mình xem trên tivi thì nó cũng thế. Nhưng mà thật ra sau này khi mà em có cơ hội, em cũng được đi sống ở một đất nước khác một thời gian, thì em mới thấy là thật ra tất cả những cái trải nghiệm này nó không thể nào mà nó so sánh được bằng cái việc mà mình kiểu ở ngay trước mắt mình mà mình thấy những cái đấy. Đúng. Và mình trải nghiệm. Và khi mà mình đi du lịch mà mình sống như một người bản địa thì nó cũng sẽ rất khác là mình đi du lịch mà mình xem cảnh, mình đến đấy vài hôm rồi xong rồi mình đi về. Suýt thì thắng. Đúng, chính xác em ạ. Vậy khi mà bây giờ mình nói đến cái chữ tự do tài chính nghe nó hơi to lớn, thì nếu như mà anh có một cái lời khuyên cho những cái bạn trẻ về cái hành trình đạt được tự do tài chính, thì anh sẽ nói gì với các bạn? Mình nghĩ là phải identify, có nghĩa là phải tìm ra những cái điểm mạnh và điểm yếu của mình, hiểu rõ cái con đường mình muốn đi nó sẽ như thế nào, muốn đi đến đâu, cái nào nó sẽ là cái mà cho mình nhiều đam mê và cái tình yêu với công việc của mình nhiều nhất, rồi đầu tư vào những cái mình đang chưa có. Thì hiểu rõ về bản thân mình thì sẽ giúp các bạn đi được xa. Câu hỏi cuối cùng. Ủa, đã xong rồi hả? Vâng. Đang enjoy. Chúng ta có thể chơi tiếp sau khi mà mình đã đóng máy. Không, anh enjoy nói chuyện với em chứ cái game mà chán chết. Để toàn thua đấy. Không, anh thắng đấy chứ, nhưng mà em thắng nhiều hơn. Rồi, cái bây giờ
Nếu như mà anh Minh được gặp lại bản thân năm 20 tuổi thì anh sẽ nói điều gì về tiền bạc với cái bản thân đấy? Giống như em là anh đi, em đang ngồi đây. Ok, thế để diễn tí cho nó sâu. Xong rồi làm kiểu phim Grand Richo. Yes. Nhớ làm đấy nhá, mất công mình diễn. Minh à. 3, 2, 1. Yeah, thắng rồi. Mình sẽ nói là Minh à, cứ bình sao mình cười. Thôi là em biết tay này Minh này. The moment is gone. Ok, bây giờ diễn bớt sâu một tí. Mình nghĩ là mình sẽ nói là cứ bình tĩnh mà sống. Tiền nó cũng không phải là tất cả, cũng cần nó, và có nó thì cũng hay đấy và sẽ mở rất nhiều cơ hội. Nhưng hãy coi nó là một cái enabler, gọi là một cái công cụ để cho mình đạt được những cái điều mình cần và mình muốn, chứ đừng coi nó là cái đích đến cuối cùng. Thế nhá, bình tĩnh mà sống nhá. Ví dụ ôi 20 tuổi đẹp trai vãi, vỗ vai cái thứ. 20 tuổi hồi đấy đẹp trai vãi. Thế em thì sao, em sẽ nói gì với bản thân mình? Lần đầu tiên có người hỏi ngược là em như thế đấy. Thế à? 20 tuổi thật ra có rất nhiều áp lực về tiền bạc. Mình không dám làm rất nhiều thứ bởi vì mình nghĩ đến những cái rủi ro. Nhưng mà thật ra như thế thì mình cũng đang phí rất là nhiều những cái cơ hội. Nên là nếu mà mình xem nhẹ tiền này một tí, xem nhẹ thôi chứ không phải là không xem trọng nó. Đúng rồi. Thì mình sẽ dám làm rất là nhiều thứ mà mình không dám làm. Với cả mình cứ nghĩ đến cái worst case scenario đó. Mình nghĩ đến những cái tình huống xấu nhất là gì? Cùng lắm thì ăn tiêu ít lại rồi về ở nhờ mẹ tí. Cơm nắm muối vừng rồi từ từ thì cũng sẽ qua, đúng không? Nhưng mà bù lại thì mình sẽ có được những cái cơ hội mà nếu mà mình không dám dấn thân ấy. Thì những cái mà đã học được từ thất bại lúc nào cũng lớn, đó là cái thành công. Đúng. Cho nên đừng có ngại những cái thất bại này, dặn bản thân dám sống dám yêu hơn một chút, đúng không? Dám sống dám yêu dám hận. Rất là cảm ơn anh Minh đã đến đây ngày hôm nay chơi game cùng với em, và em cũng đã học được khá là nhiều từ những cái câu chuyện và những cái quan điểm của anh Minh. Những cái câu chuyện của mỗi người đều khác nhau, cho nên chúng ta không nên áp dụng một cái công thức cụ thể của một khách mời nào vào cuộc sống của mình hay là cái trường hợp của mình, mà mình hãy để cho nó là một cái ví dụ để từ đó chúng ta có một cái hệ quy chiếu, chúng ta soi vào đấy và chúng ta có những cái quyết định tốt hơn. Và bây giờ khi xin chào tất cả mọi người, chào các bạn. Bye bye. Thôi cái game này anh em mình hòa.